Here we go. Vui quá. First one for the day. Về đây. Sao mà khó vậy? Này chắc female. Chụp nó lật nó lên. I think it's female. I tell by the look of it. Đâu mất rồi. Ủa, ở dưới đây có đó là nào à? Đó là nào hả? Thằng nãy đó. Gì đó chứ? Thằng nãy đó. Đây đây, lật qua tao nè. Hả? Mèo. Mèo đo nó đi. Bóp nó coi mềm không? First mèo. Đo nó coi. Đo nó coi cũng. Ở dưới của mày có một con cua đỏ. Con cua đỏ cũng có bắt không? Đâu? Tao không nhìn thấy. Hỏi coi. Second one. Actually first one since it's a rock crab. Ở đây nè cô chí. Có con trắng rồi nè. Ở đây có con cua đỏ. Kìa. Đó. Mày chờ nó dịu lại rồi bắt nó. Sâu nó mới ra đấy. Trung Quốc nãy tao nói là có con cua đỏ rồi đó. Tao đâu thấy đâu. Male. No, female. Đây nè cô chị. Không. Con khác. Chạy đâu mất rồi. Đây à. Nó chạy lại thôi chứ. Quạt lên chết chạy. Tao đang cầm hai tay kia sao tao bắt. Kìa cô chứ. Look yummy. Chết chưa. Vô. Đây. Mời. Alright.
Vô, nó đi vô trong đây. Nhưng mà thấy mấy con cua xanh, mai mà con nào này cỡ 4 mình. Nhỏ hơn con này một xíu. Đi, thấy con hỏi luôn, bữa nào luôn.